Phần lớn chúng ta nghĩ tàu thủy có thể dừng khẩn cấp bằng cách đảo chân vịt hoặc thả neo. Nhưng sự thật hoàn toàn khác, khi một con tàu khổng lồ đã tiến quá gần chướng ngại vật, cả hai phương án ấy có thể đều không cứu được nó. Vậy chiếc phanh thật sự nằm ở đâu? Hãy tưởng tượng, bạn đang lái một tòa nhà 80 tầng nằm ngang, nặng 150.000 tấn, lao đi với tốc độ 40 km/h và đột nhiên phát hiện một cây cầu ngay trước mắt. Bạn dậm phanh, không có bàn đạp phanh nào cả. Bạn gạt cần lùi hết máy hay thả mỏ neo khổng lồ xuống đáy biển. Sự thật nghiệt ngã là, ở khoảng cách đó, cả hai cách đó đều vô tác dụng. Theo tiêu chuẩn MSC.137-76 của Tổ chức Hàng hải Quốc tế, quãng đường trong thử nghiệm dừng lùi hết máy thông thường không nên vượt quá 15 lần chiều dài tàu, trường hợp đặc biệt cũng không quá 20 lần. Điều khiến tôi bất ngờ là con tàu không hề có phanh như chúng ta vẫn tưởng. Đảo chân vịt không tạo lực hãm tức thời, còn chiếc neo khổng lồ cũng không phải phanh tay, để muốn thả lúc nào cũng được. Mến chào quý vị và các bạn đến với DECODE 360 Lab. Nếu yêu thích những nội dung giải mã khoa học dựa trên nguồn đáng tin cậy, hãy đăng ký kênh để ủng hộ mình tiếp tục thực hiện những video giá trị hơn. Từ vụ tàu Dali tại Baltimore của Mỹ, những chuyến tàu ra vào Algeciras của Tây Ban Nha, đến luồng Cái Mép, thị vải ở Việt Nam có một sự thật không thay đổi. Khi quán tính đã quá lớn, hành động muộn có thể khiến mọi phương án cuối cùng trở nên bất lực. Vậy, tàu biển thực sự dừng bằng cách nào? Câu trả lời nằm ở nơi ít người ngờ tới. Nhưng đây mới là điều ngược đời, muốn tàu còn lái được, đôi khi chưa thể tắt máy hoàn toàn. Ở ô tô, má phanh ép vào đĩa phanh, còn lốp bám xuống mặt đường. Ma sát biến động năng thành nhiệt, nên chiếc xe có thể giảm tốc chỉ sau vài giây. Còn tàu biển không có điểm tựa ấy. Thân tàu chuyển động giữa nước liên tục tạo sóng, kéo theo các lớp nước và để lại dòng chảy rối phía sau. Chính những quá trình đó tiêu tán năng lượng, khiến tàu chậm dần khi lực đẩy giảm xuống. Ban đầu, tôi nghĩ chỉ cần tắt động cơ càng sớm thì tàu càng an toàn. Nhưng nếu làm vậy trong hoàn cảnh không phù hợp, một rủi ro khác có thể xuất hiện, tàu vẫn trôi theo quán tính, trong khi khả năng đổi hướng suy giảm. Bánh lái không hoạt động như bánh trước của ô tô, nó cần dòng nước đi qua để tạo lực thủy động. Tốc độ càng thấp, lực trên bánh lái thường càng yếu. Nếu chân vịt vẫn quay tiến, dòng nước do chân vịt tạo ra còn có thể giúp bánh lái duy trì hiệu quả. Đó là lý do giảm tốc tàu không đơn giản là tắt máy rồi chờ. Người điều khiển phải hạ công suất có tính toán, vừa để sức cản nước lấy đi động năng, vừa giữ đủ khả năng điều hướng. Tại Baltimore của Mỹ, Algeciras của Tây Ban Nha, hai luồng Lạch Huyện và Cái Mép, thị vải của Việt Nam, điều kiện gió, dòng chảy, độ sâu và không gian điều động không giống nhau. Dữ liệu của một con tàu trong vùng nước sâu, yên tĩnh không thể được bê nguyên vào mọi cảng. Nghị quyết A601-15 của IMO cũng cảnh báo, đặc tính điều động thực tế có thể khác thông tin trên poster buồng lái vì môi trường, tải trọng và tình trạng thân tàu. Đây là điểm khiến tôi chột dạ, làm đúng ở nơi này chưa chắc đã an toàn ở nơi khác. Vậy khi sức cản nước vẫn chưa đủ, thuyền trưởng có nên đảo chân vịt ngay lập tức? Chính thao tác tưởng như rõ ràng ấy lại mở ra rủi ro khó lường hơn. Nhưng kéo cần lùi không có nghĩa lực hãm xuất hiện ngay. Trong phim, mệnh lệnh lùi hết cỡ thường giống một nút phanh khẩn cấp, chân vịt lập tức quay ngược nước cuộn trắng phía sau và con tàu đứng lại sát chướng ngại vật. Tôi cũng từng tin cảnh đó chỉ phóng đại tốc độ, còn nguyên lý thì hoàn toàn đúng. Nhưng khi tìm hiểu sâu hơn, tôi nhận ra một cú đảo ngược nhận thức, lực đẩy lùi có thể giúp tàu dừng nhanh hơn, nhưng đồng thời lại làm khả năng kiểm soát hướng trở nên khó đoán hơn. Với một số tàu sử dụng động cơ diesel, nối trực tiếp với chân vịt bước cố định, động cơ phải giảm vòng quay, dừng rồi mới khởi động theo chiều ngược lại. Tàu dùng chân vịt, biến bước có thể đổi góc cánh để đảo lực đẩy, mà không cần đảo chiều động cơ. Hệ truyền động điện hoặc chân vịt dạng POD lại phản ứng theo cách khác. Vì vậy, câu nói mọi tàu đều cần 3 phút để đảo máy là không chính xác. Trong lúc hệ động lực chuyển sang chế độ lùi, con tàu vẫn tiếp tục tiến bằng quán tính. Khi lực đẩy ngược xuất hiện, chân vịt phải làm việc giữa dòng nước vốn đang chuyển động theo thân tàu. Trường dòng chảy phía đuôi trở nên rối và không ổn định, trong một số điều kiện còn có thể xuất hiện cavitation. Đó không phải khoảng chân không như nhiều lời giải thích trên mạng. Dòng nước qua bánh lái cũng thay đổi, khả năng giữ hướng có thể suy giảm, còn lực đẩy ngang của chân vịt có thể làm đuôi tàu lệch sang một phía. Tuy nhiên, không thể khẳng định mọi tàu đều mất lái hoàn toàn hoặc luôn quay theo cùng một hướng. Phản ứng còn phụ thuộc thân tàu, chân vịt, bánh lái và tốc độ. Nghị quyết MSC.137-76 của IMO quy định phép thử dừng phải được tiến hành trong vùng nước sâu, không bị hạn chế, môi trường yên tĩnh và trạng thái đầy tải, cân bằng. Tiêu chuẩn này áp dụng cho tàu dài từ 100 m trở lên, cùng tàu chở hóa chất và khí bất kể chiều dài. Điều đó giải thích vì sao kết quả thử nghiệm không thể áp dụng máy móc cho Baltimore của Mỹ, Algeciras của Tây Ban Nha hay Cái Mép, thị vải của Việt Nam, nơi gió, dòng chảy và luồng tàu đều khác nhau.
Lùi hết cỡ vì thế không phải phép màu, nó là sự đánh đổi giữa giảm tốc và kiểm soát. Vậy, nếu cả lực đẩy lùi vẫn cần khoảng cách, chiếc neo có thật sự là phương án cứu nguy cuối cùng. Nhưng, chiếc neo không phải phanh tay của tàu. Tôi từng hình dung, mỏ neo giống một chiếc móc khổng lồ, chỉ cần thả xuống, nó sẽ bấu vào đáy biển và ghì con tàu lại. Sau đó, tôi lại gặp một cách giải thích khác rằng, mỏ neo gần như không quan trọng, chính sức nặng của sợi xích mới giữ tàu. Cả hai đều chỉ đúng một phần. Khả năng giữ tàu đến từ toàn bộ hệ neo. Mỏ neo phải có thiết kế phù hợp để cắm hoặc chôn vào nền đáy. Xích tạo thành đường cong, giúp hướng lực kéo lên neo nằm ngang hơn. Hiệu quả cuối cùng còn phụ thuộc độ sâu, chiều dài xích đã thả, loại nền đáy, cùng tác động của gió, sóng và dòng chảy. Đây là sự thật dễ khiến nhiều người choáng, một chiếc neo rất nặng vẫn có thể trượt nếu đáy biển không phù hợp hoặc tải tác dụng vượt quá khả năng giữ. Khi lực kéo tăng, xích có thể dần nhấc khỏi đáy và bị kéo căng. Lúc ấy, khả năng bám của mỏ neo trở nên quyết định. Vì vậy, nói chỉ trọng lượng sợi xích giữ tàu là sai, nhưng coi mỏ neo như chiếc móc, không bao giờ tụt cũng nguy hiểm không kém. Tôi lấy một ví dụ minh họa như thế này. Giả sử một tàu có khối lượng 150.000 tấn, đây là khối lượng để minh họa, không phải thông số chung của mọi tàu container, chạy ở 20 knot, tức khoảng 10,29 m mỗi giây, mang động năng gần 7,9 gigajoule. Nếu quy đổi để dễ hình dung, lượng năng lượng đó xấp xỉ 1,9 tấn TNT. Đây chỉ là phép so sánh năng lượng, không có nghĩa hệ neo chịu tác động giống một vụ nổ. Nếu thả mỏ neo 10 tấn khi tàu đang chạy 20 hải lý trên giờ, lực giật đột ngột, có thể đứt xích neo dày bằng bắp đùi người lớn trong chớp mắt, hoặc làm xé nát toàn bộ hệ thống tời neo trên mũi tàu, có thể biến sợi xích thành một vòi phun tia lửa cực kỳ nguy hiểm. Hoặc neo có thể chưa kịp bám, bị kéo trượt hoặc tạo tải rất lớn lên xích và thiết bị neo. Neo khẩn cấp có thể hỗ trợ giảm tốc hay hạn chế độ trôi, nhưng không bảo đảm dừng tàu kịp thời. Báo cáo cuối cùng MIA 2540 của NTSB về tàu Dali tại Baltimore xác định một kết nối dây điện lỏng đã dẫn tới mất điện, rồi mất lực đẩy và điều khiển trước khi tàu va vào cầu Francis Scott Key. Sự cố cho thấy khi khoảng cách phản ứng đã quá ngắn, phương án cuối cùng cũng bị giới hạn bởi vật lý. Tại Algeciras của Tây Ban Nha, cơ quan cảng công bố riêng các dịch vụ hoa tiêu và lai dắt để hỗ trợ tàu ra vào. Ở Việt Nam, Lạch Huyện và Cái Mép, Thị Vải cũng là những hệ thống luồng cần được quản lý, duy tu và phối hợp điều động. Vậy, nếu neo không phải cứu tinh, chiếc phanh đáng tin cậy nhất của tàu thực sự nằm ở đâu? Câu trả lời gây bất ngờ là chiếc phanh tốt nhất của tàu nằm trong kế hoạch. Tàu lớn không chờ tới sát cầu cảng mới tìm cách dừng. Công suất được giảm theo từng giai đoạn để sức cản nước lấy đi động năng, nhưng tàu vẫn duy trì khả năng điều hướng. Khi vào vùng nước hạn chế, thuyền trưởng còn phối hợp với buồng máy, hoa tiêu, trung tâm kiểm soát giao thông và tàu lai dắt tùy điều kiện thực tế. IMO A601/15 khuyến nghị các cơ quan quản lý cung cấp thông tin điều động theo phạm vi áp dụng của nghị quyết. Thông tin điều động phải được trình bày trên áp phích buồng lái và trong tập sách hướng dẫn thao tác đối với phạm vi tàu áp dụng. Những tài liệu này cho người vận hành biết chính con tàu của mình phản ứng thế nào, đồng thời cảnh báo kết quả thực tế có thể thay đổi theo tải trọng, môi trường và tình trạng thân tàu. Đến đây tôi mới hiểu, lùi hết cỡ chỉ là phương án ứng phó, neo là lớp hỗ trợ, còn khoảng cách mới là tài sản không thể lấy lại. Từ Baltimore ở Mỹ, Barcelona của Tây Ban Nha, đến Lạch Huyện tại Việt Nam, vật lý không thiên vị bất kỳ quốc gia nào. Công nghệ không xóa bỏ quán tính, nó giúp con người hành động trước khi quá muộn. Sau khi tìm hiểu cách tàu thủy dừng, tôi nhận ra điều đáng nhớ nhất không nằm ở sức mạnh của động cơ, trọng lượng mỏ neo hay kích thước của con tàu. Nó nằm ở việc con người biết trước giới hạn của từng hệ thống. Tàu có thể giảm lực đẩy, chạy lùi máy, sử dụng neo hoặc nhờ tàu lai hỗ trợ, nhưng không phương án nào có thể xóa quán tính trong một khoảnh khắc. Khi khoảng cách đã mất, công nghệ hiện đại đến đâu cũng chỉ còn hoạt động trong phần thời gian ít ỏi còn lại. Bài học ấy không chỉ dành cho ngành hàng hải. Trong cuộc sống, nhiều vấn đề cũng tích lũy quán tính giống một con tàu lớn, sức khỏe suy giảm, công việc trì hoãn, chi tiêu mất kiểm soát hay một mối quan hệ thiếu chia sẻ. Chúng ta thường chờ đến lúc sự việc trở nên nghiêm trọng rồi mới tìm một chiếc phanh khẩn cấp. Cách tốt hơn là nhận ra tín hiệu sớm, giảm tốc đúng lúc, giữ khoảng cách an toàn và chuẩn bị nhiều phương án, thay vì đặt toàn bộ hy vọng vào một giải pháp cuối cùng. Chủ động không bảo đảm mọi chuyện luôn thuận lợi, nhưng giúp chúng ta có thêm thời gian và quyền lựa chọn. Theo bạn, trong cuộc sống điều gì cần được nhận ra sớm trước khi trở nên quá muộn? Hãy lịch sự chia sẻ quan điểm dưới phần bình luận để mọi người cùng tham khảo. Mời quý vị xem thêm video không có đèn pha, tàu biển tránh va chạm thế nào trên kênh. Và đừng quên đăng ký DECODE 360 Lab để ủng hộ, giúp kênh có thêm động lực thực hiện những nội dung giá trị tiếp theo. Cảm ơn và hẹn gặp lại.